của tao đi học phải xăng tay áo, tháo luôn khăn quàng cổ, tóc bóc tai cỡ 7 màu. Có khi mất dạy chửi luôn ông thầy giáo, ra chơi cũng mấy thằng học chung nên nhảy gào. Tao chán là do đầu tao học không vô, chọn cách nghỉ học và đi làm công khổ. Năm 20 tuổi đầu tao sạn mưu mô, xây dựng cách kiếm tiền dựa trên âm mưu đồ. Đoạn đường khi phù lắm trong gai, xót xưa vui bờ tương lai đang chờ. Thì anh xin nguyện yêu em dù có thế nào. Nàng hương Your body's poetry, speak to me. Want to love me, be your rhythm tonight. I wanna be your muse, you're my muse. Xa chia Raider sau núp vẫn là chiến hữu, quay rêm huyền thoại xấu ít vẫn còn làm dân mất ngủ. Center và da dép vẫn làm chủ cho ngày mai, khi mà tốc độ tôi ở trên cao như chiếc winner đi đường dài. Về đâu khi giặc nó tới, muôn phiền con tim em bối rối. Xanh lượn xuống thanh đa thường hồ đã điểm là canh ba, nhưng khi mày lượn đâm phải cẩn thận coi chừng người cận là thanh tra. Lỡ có xui xui bởi hình sự bố để có điều cần làm là chạy thật nhanh nha. Của mày có bao nhiêu lực tới cái ga hết mức không thôi bị đạp là văng ra. Tăng ga tăng ga tăng ga tăng ga, nào chúng ta cùng đạp cho hết tăng 2 rồi tăng 3, tăng ga tăng ga tăng ga tăng ga, hạ lần lượt hết mấy thằng nhóc rồi cân nha. Không cần là các ta cùng đi đến chốn xa xôi. Ta đã trải qua gió sương phong ba bụi trần, hay vứt lại sau những năm tháng mệt nhoài. Cứ vui tươi cười hoài để giống như bức tranh thêm màu xanh tươi.